cách hiểu kinh. Trời đất trọng hiếu, hiếu đi đầu. Chỉ một chữ hiếu cả nhà an. Hiếu thuận sanh được con hiếu thuận. Hiếu thuận con em ắt minh hiền. Hiếu là bước đầu của nhân đạo. Hiếu vào mất đi thành thần tiên. Xưa kia trung thần đều hiếu tử. Vua ỷ hiền thần tử hiếu liêm. Tận tâm tận sức hiếu phụ mẫu. Hiếu đạo không chỉ ăn chỉ mặc. Hiếu đạo, hiếu đạo quý ở tấm lòng hiếu. Con hiếu cha mắng chớ trả lời. Tiếc thay nhân gian chẳng biết hiếu. Quay đầu báo hiếu thuận lý trời. Mọi việc không suôn do bất hiếu. Nào hiếu biết, nào biết hiếu nay cảm động trời. Hiếu hiếu quý thuận chiều chẳng gì khác